Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Ngộ Không đã chuẩn bị để lên đường đi tới âm gian lần nữa, nhưng bắt buộc phải nhanh chóng trước khi ba đốm lửa trở nên ảm đạm. Ở dưới đó, tên âm giới vương vô cùng lộng hành, gã đã triệu tập tất cả các thuộc hạ của mình để tìm ra giọng nói bán đứng gã lần trước, nhưng xung quanh không ai nhận và hắn ta nói, thành thật thì sẽ được tha thứ. Không có ai thành thật sao? Vậy thì chỉ còn cách hủy hết tất cả các ngươi. Gã ta đang lộng hành muốn hủy diệt đám rối gỗ của mình thì bỗng dưng Ngộ Không xuất hiện từ đằng sau sông đến tấn công âm giới vương. Hắn tức giận hét lớn, ở âm gian làm gì có yêu quái tấn công ta, chưa từng có chuyện này xảy ra, báo danh ra cho bổn vương. Lúc này, Ngộ Không lên tiếng, ra ngươi, Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không đến tìm ngươi tính sổ, cái tên tự xưng là âm giới vương kia, lão tử sẽ lật tung âm gian của ngươi. Thấy thế, âm giới vương cũng đáp lại rằng, đại yêu nhân gian, Tôn Ngộ Không, ngươi là sư huynh của Xích Diện Quỷ, nhìn kỹ lại thì ngươi không phải mất mạng mà rơi xuống đây. Quay ra, Tôn Ngộ Không tức giận bảo gã giao lại hồn phách của tổ y cho hắn, đó là hồn phách của thiên thần, cô ta đã ở đây chắc hơn 100 năm. Sau đó, âm giới vương cười lớn nói, ha, ra là Xích Diện Quỷ dùng phép thuật đưa ngươi đến đây, nhưng thật đáng tiếc, chỗ của ta thường có hồn phách mới gia nhập, vài trăm năm qua thì ta cũng không biết ta vứt đâu nữa. Nghe đến lời này, Ngộ Không các tức và hắn gào ầm lên, ngươi đúng là làm ta phẫn nộ thật, ta sẽ không tha cho ngươi. Lời nói vừa dứt, hắn đỡ mấy con rối gỗ đã bị gã ta đánh dậy và theo như suy đoán của Ngộ Tĩnh thì tổ y chính là một trong số các con rối này. Ở phía đối diện, âm giới vương thấy nực cười, gã nói, những tên ngu ngốc có ý nghĩ này đều bị ta biến thành vật sưu tầm. Ngươi ở nhân gian có bản lãnh gì ta không biết, nhưng ở âm gian, ta chính là vua toàn năng. Nói xong một luồng gió đen bỗng phun trào ra từ cơ thể hắn, đó chính là hắc chướng âm gian. Nếu chạm phải nó thì nó sẽ xâm thực hồn phách và ý chí, sức mạnh của Ngộ Không sẽ suy sụp rất nhanh. Tuy nhiên Ngộ Không vẫn quyết chiến cho tới cùng, nhưng chưa tóm được gã thì hắn đã bị chướng khí âm gian thổi trúng khiến phản ứng chậm chạp hơn. Sau đó, Ngộ Không bị gã trói vào dây treo lên và gã ta nói, đã kết thúc rồi, hồn phách ngươi bị chiếm giữ, không còn vùng vẫy được nữa đâu. Yêu hồn này thú vị thật, ta sẽ làm một con rối mới cho ngươi vào. Cứ tưởng như vậy nhưng bằng một thế lực nào đó Ngộ Không đã thoát được câu hồn đài của âm giới vương khiến gã thất kinh. Nhanh chóng Ngộ Không lao ra tóm lấy gã và đánh cho vài đòn liên tục. Lúc này, âm giới vương vẫn cố chấp ngăn lại. Dừng tay, ngươi nghĩ xem hậu quả sẽ thế nào nếu không có ta quản âm gian, nhân gian cũng sẽ bị liên lụy, ngươi hiểu không? Thấy thế, đám rối gỗ lo sợ kêu lên, cha chúng ta bị sát hại rồi, đừng làm tổn thương cha ta, sau này bọn ta sẽ tính sao. Nhưng không gì có thể cản được Ngộ Không lúc này, hắn tiếp tục ra tay và lấy mạng tên âm giới vương kia. Sau đó, Ngộ Không muốn tìm cái hồn phách kia từ bọn rối gỗ, Sa Tăng nói rằng phải xác nhận cô ta trong lòng trước, sau đó thì hô to tên lên mới có thể thích phóng ra được, nhưng cách này chỉ có hiệu quả lần đầu. Đến đây là hết tập 20 Tây Hành Kỷ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.